Hello everyone! For this episode, I'm with our senior consultant from the Vietnamese community, Nga! Hello everyone! So today we're going to show you how to make papaya salad, which is very famous in the Vietnamese community. So I'll do the cutting and then Nga will do the explanation in Vietnamese. Xin kính chào quý vị, Nga đang đứng ở đây với cô chủ chi nhánh 5C Marketing ở Ocean Park, Perth, Tây Úc. Thì hôm nay cô Cheryl sẽ giúp cho Nga chuẩn bị một cái salad mà mình rất là yêu thuận, là cái salad papaya. Tự nhiên cứ quên cái tên. Salad đu đủ. Thì thường là đu đủ là mình phải cắt bằng tay hay là mình dùng mấy cái đồ bào đó thì nó tốn rất là nhiều thời gian. Nhưng mà bữa nay mình sẽ dùng cái máy salad master machine, mình sẽ dùng cái chung số 2 để mình cắt nó. Thì nó có hai cái phương pháp mình có thể cắt. Thì Cheryl, please begin. Thì cô Cheryl sẽ dùng cái chung số 2, mình gắn vô, bỏ vô, xoay theo chiều đồng hồ thì cái chung nó sẽ gắn vô. Thì cái cách đầu tiên là mình cầm ở đây, mình cắt nhẹ nhẹ. Thì cái cọng ra đó, quý vị thấy không, cái cọng kia nó ra thì nó hơi ngắn một chút xíu. Thì cũng tùy người thôi, nếu mình thích nó vậy thì ok. Nhưng mà nếu mà mình muốn cái cọng cho nó dài hơn chút xíu đó thì bây giờ Cheryl sẽ... Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần keo su ra. Rồi sau khi đó, khi mà mình ấn cái đu đủ xuống, mình cầm nó theo vậy thì quý vị thấy không, cái cọng nó càng ngày thì nó ra, nó dài hơn đó. Thì tùy mọi người thôi, nhưng mà ăn ngắn hay ăn dài thì nó cũng rất là ngon. Thì khi mình cắt nó vậy rất là tiện lợi, rất là rẻ, và mình không có tốn. Bây giờ Cheryl sẽ cộng một củ cà rốt nữa đặng cho nó có nhiều màu vị. Thì trong công ty Salad Master chúng tôi rất khuyến khích là quý vị ăn nhiều rau cải. Thì một cái món thông thường giống như thay vì mình chỉ ăn đu đủ thôi thì bây giờ mình sẽ dùng một củ cà rốt. Thậm chí mình có thể biến chế nữa, mình có thể để vô capsicum nữa đặng cho nó có thêm những cái màu vị. Vì khi mà quý vị ăn nhiều màu, nhiều sắc thì nó có nhiều cái sinh tố và chất enzyme, chất vitamin và thậm chí có nhiều cái chống oxy hóa trong đó nữa. Wow, cô cắt rất là dễ dàng nè, giống như một cái cọng vậy đó. And number 4. Beautiful. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái chung số 4. Cái chung số 4 này là cái chung cắt. Mình có thể cắt capsicum, mình có thể cắt nấm rơm cho những cái món khác. Quý vị thấy không, nó rất là đơn giản. Khi mà mình chọn những cái quả trái cây và rau cải đó, nếu mà những cái quả nào mà nó càng cứng thì nó càng tốt. Khi mà nó mềm quá thì rất là khó cho mình cắt, thì mình nên lựa mấy cái mà nó tươi, nó cứng. Thì đây là cái món papaya salad, là cái món salad đu đủ mà nó hơi khác biệt một chút xíu. Thì xin quý vị thử cái này ở nhà. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn cô Cheryl. Thank you very much for demonstrating that. That was done so beautifully. And this is the finished product. And I'll ask Nga to mix it. Oh, that looks yummy. And in the Vietnamese community, they normally use a reconstituted fish sauce as the dressing for the salad. And Nga will explain what it means and what's in there in the reconstituted fish sauce. So with that fish sauce, when you buy it from the supermarket, you get the concentrated form. So what we do is we add a portion of the concentrated fish sauce, and then we mix a little bit of sugar and hot water, and then you can either use vinegar or fresh lemon. So you grow them organically like I do, then fresh is best. And then on top of that, we get a bit of garlic and chili. Now, to what degree you add chili, that's entirely up to you, right? Yeah. So when we make it for kids, we don't add a lot of chili or no chili. But if you mince that, dice it really finely, then you add all of that in and mix it well. That will give you a sweet, a salty, a sour flavor. Should be a good mixture. And then if you drizzle over that, it's just perfect. Very nice. So that particular sauce is quite universal. You can dip it with rice paper rolls. You can have it with your spring rolls. Literally, a lot of dishes in Asian cooking uses that. Okay, so try that at home. Thanks for that, Nga. And if you like this video, don't forget to hit like and subscribe. Bye!